mười mấy năm sau vẫn là trưởng phòng kỹ thuật, tổng giám đốc của nhà máy huyết mạch những tập đoàn đa quốc gia lớn người Trung Quốc là cậu bé này. William Gu, 29 tuổi, học MIT về ở Mỹ, đẳng cấp đưa lên tổng giám đốc luôn. Tôi quên nói, tất cả nhà máy ở Trung Quốc với các tập đoàn lớn là 50-50, là đưa người hai bên và đầu tư đều 50-50, nó không cho 100% vốn nước ngoài vì không thể lấy tài nguyên của nó đi làm sản xuất như vậy. Và cậu bé này quản lý cực kỳ xuất sắc cái nhà máy này. Ở Trung Quốc ngày nay cái khủng khiếp nhất là sức trẻ họ, và họ đã trao cho những người có tài năng thật. Tôi vừa nói chuyện bên bộ là bộ mình, các bộ như bộ khoa học, những bộ mà làm thật, việc thật bắt đầu sợ là nói là phải coi mô hình nữa. Bộ trưởng vẫn giữ theo chính sách của đảng, nhưng thứ trưởng trở xuống là những người chuyên gia thật sự professional, không coi lý lịch. Ok, Trung Quốc ngoài vỏ bọc có vẻ như là phổ điểm, nhưng thực sự là quốc gia phát triển, và họ giao quyền cho những người như này. Cậu bé này từ khi thay một ông giám đốc già người Pháp, chúng tôi làm việc cực kỳ tuyệt vời. Trẻ, risk có không các bạn? Có, rủi ro cao lắm. Thằng này máu lắm, làm bạo lắm. Nhưng mà sau khi tôi làm một cái list rủi ro giữa cậu này với ông giám đốc cũ, 80% giống nhau. Chỉ khác biệt một chút là những cái thứ nó làm bạo quá thì rủi ro lớn. Ngược lại, giải quyết vấn đề khách hàng và quản trị thông minh, thằng này nhanh hơn ông kia gấp 20 lần. Tôi chỉ nói một thông điệp: hãy trao quyền lực thật sự cho những người trẻ. Chúng ta là một dân tộc dân số trẻ, nhưng hiện nay quá già về quản trị. Rất là xin lỗi. Mà cái này là những bài nói tôi nói thẳng với chính phủ. Lỡ mà có sai với ông nuôi thằng đó Việt kiều nó không hiểu kệ. Nói nhiều người rất là nhột. Tôi về FPT, đừng có nói nhà nước, kể cả doanh nghiệp tư nhân. Tôi về FPT tôi hỏi anh, tổng giám đốc, chủ tịch mấy công ty thành viên bao lâu rồi? Ui, anh ấy kinh nghiệm lắm, 15 năm rồi đấy em ạ. 15 năm làm một vị trí thì không thể thay đổi được. Chen cái kiểu gì? Các bạn nên nhớ nha, chu kỳ phát triển của tất cả chuyên gia thế giới như tụi tôi 3 năm là tối đa, và giỏi nhất thì được cộng lên 2 năm. Cái cycle nó phải chạy và phải có máu mới. China đang thay đổi, và tí nữa về R&D các bạn sẽ coi sự khủng khiếp của họ. Đây là một trong những cái câu chuyện quyết định mà tôi về Việt Nam khi tôi chia sẻ cái bài này, cái hình này bên chuyên gia Bình. Đây là vùng tôi phủ lý về hệ thống quản trị chất lượng, nó gọi là chuỗi supply chain toàn châu Á Thái Bình Dương network. Luôn luôn một sản phẩm ở châu Á hiện nay được bán ở các tập đoàn như này các bạn. Có một kho trung ương tập trung hàng chính về mà phải đặt ở Hồng Kông, rất gần Trung Quốc, là chủ yếu giải quyết vấn đề tài chính với Trung Quốc. Vì Trung Quốc là bỏ tiền vào, rút tiền ra cực kỳ khó. Chỉ có Hồng Kông và Trung Quốc là một quốc gia hai chế độ. 25 cái nhà máy ở Trung Quốc chúng tôi vẫn rút hàng ở Hồng Kông, thanh khoản giải quyết ngân hàng như ngân hàng của Anh. Sau đấy bắt đầu rải hàng ra các vùng gọi là regional DC, kho khu vực, 5 vùng lớn: vùng Bắc Á, Nhật Bản, Hàn Quốc, Triều Tiên; vùng Nam Á, Ấn Độ và các nước xung quanh; Đông Nam Á tập trung xung quanh Singapore và châu Đại Dương là Úc và New Zealand. Hầu hết sản phẩm tập đoàn đa quốc gia đều rải ở châu Á chỗ này, cam đoan các bạn luôn. Sau đó đi sâu hơn ở từng vùng quản lý thì nó đổ vào hai loại nữa, nó gọi là local DC, tức là kho địa phương, và satellite DC. Chúng tôi viết ra một hệ thống quản trị thông minh, nó gọi là kho vệ tinh. Kho vệ tinh là gì? Là kết nối giữa những vùng này 5 cái container chạy trên một cái tàu, hay chạy trên một chiếc xe lửa, hay chạy trên một con đường, gọi là kho di động. Thật ra nó đang chạy nhưng vẫn phải có người quản lý, vẫn phải kiểm soát, là kho di động. Thế thì ở thập niên 2000 có một câu chuyện thay đổi cực kỳ lớn về logistics. Tất cả các tập đoàn đều phải rải hàng như thế này để làm gì? Để từ khi sản xuất ra xong, từ nhà máy đi tới tay người tiêu dùng, các bạn có một hệ thống phân phối. Và xin thưa các bạn, hệ thống supply chain này đang cost từ 15 tới 20% một sản phẩm dịch vụ chi phí. Một sản phẩm nào cũng phải tốn cỡ này để tiền đi lại và đưa hàng, nhập kho, xuất kho, v.v. Đến thập niên 2000, khi công nghệ thông tin phát triển, và tôi đưa cái bài này về cho anh Trương Gia, chúng tôi nói chuyện với nhau, bắt đầu một concept mới ra đời, nó gọi là distribution hub, tức là cổng thông tin của các kho. Cổng thông tin là gì?
Và đi một lần nữa Singapore đi đầu trong chuyện này. Cái kho trung ương của Singapore tha thiết đưa lên tập đoàn tôi một chương trình chính phủ hỗ trợ và nói anh Henry anh phải về nghe cái hệ thống quản trị này của chính phủ Singapore. Họ tha thiết muốn đem kho Hồng Kông về đây, chuyển về Sing. Và các bạn biết câu chuyện gì xảy ra? Chúng tôi đi coi cái dự án của họ thì một cái tòa nhà mà tôi quản lý kho là Schneider phải thuê 5 tầng để giữ hàng ở kho trung ương rồi mới một đổ đi. Singapore chứng minh hai điều. Thứ nhất, quan hệ chính trị của Trung Quốc với các quốc gia khác bắt đầu vào WTO và tốt hơn rất nhiều trước đây là song phương. Có nghĩa là chuyện chặn lại đã bị giảm. Hồng Kông dần dần mất vai trò cửa ngõ của Trung Quốc khi bắt đầu song phương. Singapore bắt một cái lợi thứ hai là Singapore đầu tư vào công nghệ thông tin cực kỳ sớm trước tất cả các hệ thống, và đến năm 2000 họ bắt đầu hưởng. Họ đưa cho tôi một dự án vào cuối năm 2009 là New Distribution Hub. Tôi nói là họ nói anh thay đi, ở Hồng Kông anh tốn một tòa nhà 5 tầng cái gì, về đây một tầng thôi. Tôi hỏi làm sao các bạn làm được, kho tôi nhiều như vậy. Thì họ đưa ra bài toán là tôi bái phục luôn. Chỉ được mấy căn phòng, chủ yếu là stock hàng khi có accident. Còn quan điểm của họ là chuyển tất cả các loại kho này thành satellite. Có nghĩa là gì? Hàng không được phép dừng. Khi họ đưa mô phỏng lên bằng công nghệ thông tin đó các bạn, hàng nó chạy liên tục. Hàng dừng là tốn tiền kho, là tồn kho, là đủ thứ chuyện trên đời xảy ra. Ok, cost 15% nó nằm chỗ đó. Làm sao để hàng không dừng? Chuyện đó trước đây làm không được, bây giờ công nghệ thông tin làm được. Hải quan điện tử làm được, tất cả mọi chỗ làm được nếu nó đồng bộ. Thế thì quan điểm của bọn Sing này nó đi phát hiện từng vùng chỗ nào chưa IT hóa IT hết, và nó rút ngắn cái thời gian mà động hàng càng nhiều càng tốt. Và nó đưa ra một concept khủng khiếp luôn: Zero Defect Inventory, không có hàng tồn kho. Các bạn nên nhớ hàng tồn kho là tiền của mình động lại đó. Để làm được chuyện này, tí nữa các bạn sẽ xem, tôi có một cái dự án và vừa rồi chính phủ với FPT đã làm ký 400 tỷ với Quảng Ninh của anh Chính, làm thử ở Vân Đồn và bắt đầu thành công từ Singapore. Chữ ký điện tử, tức là một cửa thay vì giữ rất là lâu hàng thì ký phát đi luôn. Ok, nhưng câu chuyện này đưa ra một bức tranh mới về ngành công nghệ thông tin. Tôi về chia sẻ với anh có biết ngành công nghệ thông tin đi vào một lĩnh vực giao thông thôi đang là huyết mạch như thế. Nó rút ngắn tất cả tồn kho về zero, và nó gọi cái kho này là kho ảo, kho hấp. Thay vì kho hữu hình thì biến thành kho vô hình, chủ yếu quản lý bằng IT hết. Và IT sẽ quản lý được là kho này đang dịch chuyển ở đâu và bao nhiêu thứ, nghìn container đang chạy trên đường di chuyển liên tục. Và cost lúc này chỉ còn là cost transportation. Các bạn thấy người ta cứ một sản phẩm này người ta coi cost rồi người ta cắt xuống để ra lời làm được không các bạn? Làm được. Nhưng tí nữa các bạn coi mấy cái khóa của Việt Nam đó, cắn vào cổ của mình không phát triển được nằm ở mấy chỗ này. Một container ở Hồng Kông khi nó đưa bài toán này để cạnh tranh với Hồng Kông, Singapore nói rằng Hồng Kông làm rất lâu. Tôi nói trời, tôi sống ở Hồng Kông 7 năm. Hồng Kông làm lâu thế nào? Nhận một cái bill đi, một cái bill of lading 3 giờ sau đi lấy hàng được, tức là unlock một container chỉ 3 tiếng. Singapore nói không, quá lâu với tụi tao làm 30 phút. Một container vào cảng ở Singapore không có chỗ để cho tàu nó đậu, nó quá nhỏ, nó như một cái cảng cái đảo Phú Quốc mình. Và cảng của nó chỉ cho phép một cái tàu vào 30 phút là phải lấy hàng đi. Thì nó đưa chỉ số đó ra là best in class, thì tất cả hệ thống làm sao mình 30 phút phải đi, chỉ có cách đưa công nghệ thông tin vào. Mỗi ông hải quan là cầm cái pan ký điện tử, ký phát mở. Làm được các bạn. Và cuối cùng các bạn biết câu chuyện xảy ra. Singapore dần dần dịch chuyển hàng loạt tập đoàn đa quốc gia từ Hồng Kông về, vì nó làm nhanh hơn và cost giảm hơn. Schneider bị hấp dẫn luôn, tụi này nó làm nhanh hơn thật. Hiện nay chúng tôi đang làm thử ở Vân Đồn, một container của Việt Nam nhập quan và xuất quan 7 ngày. Các bạn tưởng tượng từ một cái thằng 30 phút như Singapore tới 3 tiếng như Hồng Kông đã khó cạnh tranh. Chúng ta giữ mỗi container của dịch vụ sản phẩm toàn cầu về đây 7 ngày. Tất cả tiền là của doanh nghiệp, là của dân. Một đám hải quan nhũng nhiễu. Chúng tôi làm dự án chính phủ điện tử, nhà nước push, ông Chính Quảng Ninh xung phong làm, ký dự án 400 tỷ với FPT đưa phần mềm vào hết cảng Vân Đồn. Làm được không? Được.
Sau 6 tháng chạy dự án nói Singapore làm được 30 phút, tụi tôi làm không nổi. Nhưng mà 4 tiếng cỡ Hồng Kông làm được. Hải quan ở Vân Đồn cắt từ 7 ngày về 4 giờ đồng hồ. Lòi ra một vấn đề, dư 700 ông hải quan không biết việc gì làm. Tại sao? Tại vì tất cả ông này lâu nay là bây giờ làm khó người ta. Một bộ hồ sơ hải quan bằng tay, thiếu một cái chấm, thiếu một cái phẩy. Bây giờ điền form sẵn online. Anh Chính Quảng Ninh nói mấy ông làm nhưng mà giờ mấy ông đổ nợ cho tôi một đống nguồn lực của tỉnh. Nói xin lỗi ông, chuyên gia chỉ nói một điều, để máy nó trả lời anh đừng có nói mấy ông. Nói là cái hệ thống cứ đổ vào tụi cái hệ thống IT. Và bây giờ tôi nói hải quan trưởng bấm nút là rung tay, bấm một phát không còn việc gì làm. Chúng ta có nên nuôi một bộ máy như vậy không các bạn? Một bộ máy giữ lại tất cả sức mạnh của phát triển rồi nhũng nhiễu. Mà một bộ máy này đang nhân ra 63 tỉnh thành. Ở đây không hề có ý đã phá. Nhưng tôi nói luôn các bạn, chính phủ đã nhận ra rồi. Ông Vũ Đức Đam là đang nhận nhiệm vụ Ủy ban Công nghệ Thông tin Quốc gia. Anh Lê Mạnh Hà bây giờ thành phố Hồ Chí Minh, một trong những phó chủ tịch giỏi nhất về IT, chuyển ra trung ương. Đà Nẵng đã là thành phố thông minh từ nhiều năm. Các vị nào chưa thay đổi, tự tìm cách tính đường lùi giống như mấy ông hải quan. Một điểm nghẽn nữa của Việt Nam mà tôi muốn chia sẻ trong cộng đồng doanh nghiệp là R&D. Cái bài này phải nói rất là nhiều. Tôi chỉ chia sẻ các bạn một chỉ số mà suốt gần 7 năm ở Hồng Kông tôi quản lý trung tâm R&D ở Thẩm Quyến. Về độ lớn, về lab, về mọi thứ thôi, khỏi bàn. Ở Trung Quốc nó đầu tư. Nhưng đây là chỉ số thật này các bạn. Ở những quốc gia phát triển và các tập đoàn phát triển, chỉ số doanh thu lấy về được tái đầu tư ngược cho R&D là 5% revenue nhé.